Trong video này, Mì ơi, con nhận được rồi. Học bổng được từng này 1 năm. Không thể tin nổi. Họ không thể làm thế này được. Em có muốn bàn bạc lại không? Được. Về mặt kỹ thuật, chúng ta có thể thảo luận rằng họ đưa ra lời đính ban đầu đánh giá lỗi của các ban không đồng thuận du học. Trong video trước, mình đã nhắc đến việc chỉ sau 2 tuần em trai mình chào đời, mình đã phải bắt máy bay để đi du học. Cụ thể hơn là Britain, nước Anh. Chúng ta hãy cùng tua lại trong quá khứ. Mình biết về cơ hội này từ cô giáo ở trường. Và cô ấy đã kể cho mình về những cơ hội và có một suất học bổng. Mình nói mình muốn thử sức và tích lũy kinh nghiệm nộp đơn vào đại học, nên đã hỏi xin sự giúp đỡ của cô. Và cô đồng ý giúp đỡ mình hết sức có thể. Tuy nhiên, hạn nộp chỉ còn đúng 2 tuần nữa thôi. Vì vậy, mình phải nhanh chóng hoàn thành bài luận cá nhân, SOP, lấy điểm, GPA, điểm trung bình, các hoạt động ngoại khóa, thư giới thiệu, nhưng cuối cùng thì lại không cần, bài thi IELTS. Ban đầu mình nghĩ là mình không cần điểm IELTS, nhưng cuối cùng thì hóa ra là mình vẫn cần phải đi thi được 8.0, nên là mọi thứ đều ổn. Cuối cùng, nếu bạn muốn hướng dẫn hoặc lời khuyên để đạt điểm IELTS cao thì hãy bình luận bên dưới nhé. Và cuối cùng thì mình đã nộp mọi thứ đúng hạn. No. Thật ra thì chuyện khá là buồn cười. Mình nhận được một cuộc gọi bất ngờ từ mẹ bảo là bật 4G lên và gọi cho cô. Mình đang ở ngoài nên là mình làm theo, và rồi cô báo tin mình: Mì ơi, con nhận được rồi. Học bổng được từng này 1 năm. Lúc đó mình đang ở ngoài công viên. Mình thấy vui nhưng cũng rất là bối rối vì không ngờ là mình lại thành công ngay lần đầu nộp đơn vào đại học. Trường mất khá là lâu mới gửi cho mình thư chấp nhận vô điều kiện cũng như CAS, nghĩa là Confirmation of Acceptance for Studies. Có một chút vấn đề nho nhỏ. Mình đăng ký vào ngành minh họa. Họ nhận mình, nhưng sau đó lại thay đổi ý định và thay đổi lời đề nghị. Ban đầu thì mình được nhận vào ngành vẽ minh họa, và được nhận học bổng. Tuy nhiên, thông báo mới nói rằng chúng tôi muốn bạn chuyển sang ngành nghệ thuật. Nhưng về cơ bản thì nếu mình không đồng ý chuyển sang một cái ngành khác thì mình sẽ không nhận được học bổng. Ôi, vào lúc đó thì tôi chỉ có 1 ngày để quyết định điều gọi là quan trọng nhất trong cái thời gian này của cuộc đời mình. Why are we still here? Just to suffer. Just to suffer? Một mặt, cô giáo tôi thì nói: Hell no! Không thể tin nổi, họ không thể làm như thế này được. Em có muốn cô giúp đỡ không? Em có muốn gọi là phản đối không? Về mặt kỹ thuật thì chúng ta có thể lập luận rằng họ đưa ra lời đề nghị ban đầu nên đó là lỗi của các ban trong trường. Cô ơi, nếu cô đang xem thì cảm ơn cô rất nhiều vì đã giúp em lúc 17. Em vẫn luôn luôn biết ơn cô. Nếu các bạn đã xem đến đây rồi, subscribe và share video này nhé. Nó sẽ giúp mình làm nhiều video hơn. Quay lại video. Một mặt khác thì bố mẹ tôi nói rằng đây là một cơ hội tốt, bố mẹ nghĩ con nên đi. Gia đình tôi lúc đó chắc cũng không đủ khả năng để có thể chi trả nếu không có học bổng. Họ cũng nói rằng họ có thể rút lại lời đề nghị, nhưng thành thật mà nói, biết tình hình bây giờ, tôi không nghĩ là họ sẽ làm vậy.
cuối cùng thì tôi quyết định không tranh cãi và chấp nhận đi. Ngày tiếp theo bận rộn và vô cùng căng thẳng. Ôi trời ơi, biết bắt đầu từ đâu đây? Ưu tiên hàng đầu thì là xin được visa. Priority target. Thì tôi đã chờ đợi rất là lâu để cuối cùng mới có được CS. Thế là nó đến muộn hơn so với dự đoán. Đồng nghĩa về việc là đến cuối cùng thì tôi cũng muộn năm học. Tôi đến đại sứ quán hoàn thành cuộc phỏng vấn và sau đó nhận được visa. Rồi gặp các thầy cô, tạm biệt mọi người, thầy cô lớp học thêm, các bạn bè, gia đình, rồi thu dọn hành lý. Tôi nhớ rằng trung tâm tôi theo học có phân thưởng cho những bạn học sinh đạt được thành tích tốt và kết quả của tôi khá là cao nên được thưởng tiền. Tuyệt vời! Tôi đã dùng số tiền đó để lần đầu tiên đưa gia đình mình đi ăn và rất là hạnh phúc, thật sự ấy. Tiền là để chia sẻ với những người mình yêu mà đúng không? Tiền là để chia sẻ với những người mình yêu mà đúng không? Giáo viên và một gia sư khác cũng hứa sẽ mời tôi đi ăn nếu tôi đạt điểm 7.0 và vì tôi được cao hơn 8.0 nên là đã có một bữa ăn tuyệt vời với rất là nhiều đồ ăn ngon. Điều tôi muốn các bạn rút ra được qua video này là career guidance rất quan trọng. Sự chỉ dẫn của các thầy cô hướng dẫn nghề nghiệp rất quan trọng. Đó là và cả nghiên cứu của riêng bạn về đất nước mà mình sẽ theo học và ngành của chính mình nữa. Nó rất quan trọng bởi vì nó sẽ quyết định cơ hội làm việc tương lai của mọi người. Nhưng mà có lẽ điều cần thiết nhất là vun đắp một tinh thần vững chắc. Có lẽ bạn đang tự hỏi là liệu tôi có hối hận vì đã không theo đuổi ngành minh họa không? Câu trả lời là tôi chưa biết. Phải xem liệu kỹ năng của mình có thể giúp tôi kiếm sống được không đã. Nếu các bạn đã xem đến đây rồi thì nhớ like, comment và subscribe nha. Bye!